kẹp, đóng cục pin lại, pin 1.5A, đóng lại nó có cầm không? Nó sẽ không cầm. Được 4 cục luôn rồi. Cầm ngang nhau, cầm ngang nhau. Chỗ này nó có gãy hết ngàm. Để sạc thử. Hãng Tư 25, đầu kẹp, pin lại vào tháng 4 25 luôn. Sạc pin thử. Pin đây. Đây. Ok. Chứ mình cứ để cắm sạc thêm một chút xíu cho chắc đi. Ok rồi đó. Thay pin mới vô ngon. Ủa? Rồi là đây, pin này đóng mới là ok rồi đó. Pin này đóng lại là thấy ok rồi. Đây cộng đây chờ. Ok rồi. Đóng pin này, pin 1.5A. Này không biết bao nhiêu cell, đóng lại hết 250, 250.000. Cầm được rồi, pin khi nó hết cầm nổi luôn.